là Cơ Bị hân hạnh tán ngộ cùng các bạn trên kênh YouTube của mình. Và sau một cái chuỗi rất thành công về cách kiếm tiền online, và nhất là cái video về Cơ Bị giới thiệu về cái website Upwork là đạt được gần là 50.000 lượt xem, thì hôm nay Cơ Bị sẽ chia sẻ cho các bạn một cái trang web cũng tương tự như Upwork, nhưng cơ hội kiếm tiền nhiều hơn và dễ hơn rất nhiều so với Upwork. Web mà Cơ Bị chia sẻ cho các bạn là một cái trang web là nơi các bạn sẽ thực hiện những cái nhiệm vụ mà do người mua và người bán họ làm với nhau. Ví dụ một người họ cần về thiết kế đồ họa, về thiết kế trang web, hay là cái thế hình ảnh đại diện, hoặc là đơn giản như những cái việc lồng tiếng, hoặc là cái việc làm những công việc rất trực tuyến khác mà họ không thể làm được, thì họ sẽ cần một cái đội ngũ hoặc là một nhân vật nào đó thực hiện những công việc đó cho họ. Và ban đầu cái trang web này nó thực sự chỉ trả cho những cái công việc như vậy là $5 thôi các bạn. Nhưng mà hiện tại công việc nó đang tăng dần theo thời gian, và cũng như cái lượng người du nhập vào cái trang web để thực hiện cái việc làm kiếm tiền trực tuyến, và cái người cần việc làm trên đó cũng nhiều, và cái người cần người khác làm cho họ cũng nhiều. Nên bây giờ cái mức lương nó tăng dần từ $5, $20, $50, $100, hay cả $1.000 cũng có trên cái chương trình trang web này. Và cái trang web mà Cơ Bị muốn giới thiệu cho các bạn đó chính là trang web Fiverr. Và Fiverr nó là một trang web trực tuyến đến từ nước Israel. Đây là một trong những trang web hàng đầu trên thế giới. Nó là nơi các bạn có thể thực hiện những công việc về Photoshop, về cái việc về công nghệ thông tin, về việc làm lồng tiếng hay dịch thuật. Có hàng ngàn công việc ở trên đó, và chúng ta có thể kiếm ít nhất là $5 cho mỗi công việc. Thật sự chỉ tốn chừng 5 hoặc 10 phút cho cái việc mà kiếm $5 rất là dễ dàng. Và Cơ Bị sau khi Cơ Bị chia sẻ về cách đăng ký cũng như cách các bạn tạo cái profile trong cái phần Fiverr, thì chia sẻ cho các bạn một cách là cụ thể để các bạn kiếm tiền được luôn trên cái nền tảng này bằng công việc rất là đơn giản luôn. Cơ Bị sẽ chia sẻ cho các bạn rất là cụ thể trong video này ha. Và đầu tiên để chúng ta biết được là Fiverr nó hoàn toàn sử dụng bằng tiếng Anh, nên tất cả những gì mà Cơ Bị chia sẻ trong đây sẽ là tiếng Anh. Nhưng mà các bạn có thể theo những cái từng bước Cơ Bị, các bạn copy, các bạn làm theo y chang như vậy, thì Cơ Bị đảm bảo các bạn sẽ làm được trên cái Fiverr này. Cũng giống như là Cơ Bị đã chia sẻ về Upwork, hiện tại là 50.000 view rồi các bạn. Nó đang là trong những cái top mà cái video đang hot của Cơ Bị, tại vì họ làm được, họ kiếm tiền được, nên họ lưu lượng, họ du nhập vào cái video đó rất là nhiều. Và hôm nay Cơ Bị chia sẻ cho các bạn một cái nền tảng khác, đó là Fiverr, thì các bạn tiếp tục theo dõi nhé. Và sau đây Cơ Bị sẽ chia sẻ cho các bạn cách mà các bạn biết được cái hình thức hoạt động của Fiverr như thế nào. Thì 3 thành phần chính. Thứ nhất đó chính là người bán và người mua, và Fiverr chính là người trung gian ở giữa. Cái việc của các bạn, mình là cái người bán, thì các bạn sẽ tạo lập một cái hồ sơ vững chắc hoàn toàn bằng tiếng Anh trên đó, và người mua họ yêu cầu về công việc bạn đang làm phải tìm kiếm trên Fiverr đó, và họ sẽ mướn bạn. Khi mà các bạn thực hiện là các bạn sẽ nhận tiền từ Fiverr nha các bạn. Người mua họ sẽ đặt tiền vào trong cho Fiverr sẽ giữ ở đó. Khi bạn hoàn thành xong thì Fiverr sẽ trả tiền cho bạn. Nhưng mà cái chi phí như thế nào? Các bạn chỉ nhận được thực sự là có 80%, tức là nếu như $5 thì các bạn nhận được $4, $1 cho Fiverr, và người hoàn toàn trả là $5 nha các bạn. Nhưng mà đặc biệt trong cái phần của Fiverr này, nó sẽ cung cấp cho ta những cái grid rất là nhiều từng bậc khác nhau. Các bạn có thể làm basic, các bạn có thể làm premium, hoặc là các bạn làm diamond. Nó có những cấp level như vậy á, là các bạn có thể đặt giá tiền khác nhau. Tức là Cơ Bị sẽ chia sẻ với các bạn cách mà các bạn thiết lập giá như thế nào trên Fiverr này luôn. Thì mình sẽ chia sẻ rất là cụ thể, các bạn xem từ từ. Có gì không hiểu các bạn comment bên dưới, Cơ Bị xin trả lời cho các bạn lần lượt. Trang web Fiverr này dành cho những ai, những đối tượng nào có thể tham gia vào Fiverr này? Thì những đối tượng đầu tiên đó chính là người bán. Người bán là những người giống như chúng ta, những người làm việc trực tuyến online và muốn kiếm tiền tại nhà. Các bạn hoàn toàn có thể bán những cái kỹ năng cũng như những cái mình biết ở trên đó, từ đó mình thu hút người mua. Việc quan trọng các bạn phải viết cái profile sao cho hay để thu hút, và cũng như hình ảnh phải đẹp để mà chúng ta có thể bắt mắt cái người mua muốn hợp tác và muốn chúng ta làm việc cho họ.
Và cái thứ hai đó chính là cái người mua chính là những cái người họ cần những cái số lượng công nhân thực hiện những công việc cho họ. Cái việc này sẽ giúp họ giảm được chi phí tới 30% về cái việc là địa điểm muốn nhân viên hay là văn phòng gì đó. Thì đây là một trong những cái nền tảng mà chúng ta có thể làm việc bán thời gian, cũng như những cái công ty, những cá nhân có nhu cầu họ sẽ tìm đến để tiết kiệm chi phí cho tất cả, nhưng mà chất lượng cũng rất là ok. Tiếp theo, Kirby xin giới thiệu về Fiverr. Fiverr là một trong những nền tảng bạn có thể tạo và cung cấp những cái việc vụ của mình đến với những người mua, với có hàng trăm loại dịch vụ khác nhau như là viết, chỉnh sửa, phiên âm hoặc là kỹ thuật số, thiết kế đồ họa. Và trên danh sách chỉ là một phần của tất cả hàng trăm loại danh mục và dịch vụ mà bạn có thể cung cấp cho người mua. Nếu như bạn là một ca sĩ thì bạn có thể dạy cho họ hát, hoặc là bạn làm những công việc cụ thể khác. Sau đây một số ví dụ nó dành cho những người trên quốc tế. Bạn có thể tạo account và các bạn sẽ bán dịch vụ của mình trên toàn cầu, và bạn được trả qua PayPal, hoặc là bạn trả qua Payoneer, hoặc là trên thẻ của Mastercard. Nhà băng chuyển thẳng vào luôn nếu bạn là người Mỹ ha. Và các bạn có thể tùy chọn những cách chuyển khoản khác nhau trong cái nền tảng của Fiverr này. Và việc đầu tiên là các bạn sẽ đăng ký với nó với một địa chỉ email, sau đó sẽ theo từng bước cụ thể để tạo cái profile của mình và chúng ta xác nhận cái tài khoản chúng ta. Bây giờ chúng ta cùng nhau làm nha các bạn. Đầu tiên là các bạn sẽ truy cập vào trang web fiverr.com, sau đó bạn kéo cuộn xuống ngay chỗ là Become the Seller, chính là người buôn bán. Tại đây bạn có tham gia cộng đồng làm việc tự do đang phát triển. Bạn có thể chọn làm nhà thiết kế, nhà phát triển, biên tập viên video, hoặc là một nhạc sĩ, nghệ sĩ lồng tiếng, hoặc là nhà tiếp thị truyền thông xã hội. Nhưng bạn có muốn thay đổi sau này cũng không sao, chỉ cần bạn nhấp vào ngay chỗ là Become a Seller. Bây giờ những gì bạn làm là sẽ nhập vào địa chỉ email của mình, và bạn cũng có thể tham gia bằng nền tảng của Facebook hoặc là Google, Apple. Chỉ cần nhập bất cứ email nào, sau đó bạn sẽ nhấp tiếp tục, và bây giờ nó sẽ cho bạn một cái tên dùng, và bạn chọn một cái tên bạn mong muốn và tạo mật khẩu. Sau đó bạn nhấp vào tham gia. Tại đây họ sẽ yêu cầu bạn làm captcha, thì bạn chọn hình captcha là những cái nhà ống khói. Sau khi làm xong là coi như là các bạn đã kích hoạt được tài khoản của mình. Bây giờ bạn đã kích hoạt ở đó. Kế đến là các bạn sẽ truy cập vào email của mình đã đăng ký và kích hoạt vào tài khoản của mình. Mình đã đăng ký xong rồi. Sau khi bạn đăng ký kích hoạt tài khoản của mình bằng cách nhấp vào liên kết kích hoạt trong email, bạn sẽ tiếp tục quay lại Fiverr, và một lần nữa bạn sẽ bấm vào Become a Fiverr. Bấm vào người bán, nó sẽ đưa đến bạn trạng thái sẵn sàng bắt đầu. Thì khi nó đã đưa đây là một cái tìm hiểu về một công việc làm mới, tạo một cái hồ sơ, tạo cho hồ sơ người bán và những cái bạn làm hợp đồng để chúng ta có thể bán những cái sản phẩm của chúng ta trên đó, những cái dịch vụ chúng ta cung cấp. Và họ sẽ cái điều gì mà có thể tạo nên thành công cho một cái profile là bạn sẽ dành thời gian để làm từ từ, không sao hết. Bạn sẽ xác định cái uy tín bằng cách liên kết với các mạng lưới chuyên nghiệp có liên quan. Bạn phải mô tả chính xác các kỹ năng chuyên môn của bạn để giúp bạn nhận được nhiều việc hơn. Sau đó bạn cho tên và họ của bạn, kế đến là bạn giữ cho sự an toàn của mọi người. Và Fiverr nó sẽ kêu bạn cung cấp xác minh cái chứng minh nhân dân của chúng ta. Và bây giờ hãy nói về những điều bạn muốn làm trên cái nền tảng này. Thì trên Fiverr cái điều quan trọng nhất là bạn phải cung cấp những cái thông tin chính xác, không có được sai lệch, và bạn phải chính xác về cái danh tính và không có mở tài khoản trùng lập. Và hãy nhớ là bạn luôn có thể tạo hợp đồng của bạn với tài khoản Fiverr và không có thu hút các thành viên của cộng đồng khác khi làm việc trên Fiverr, hoặc yêu cầu thực hiện liên lạc và thanh toán bên ngoài của Fiverr. Và đây là một trong nguyên tắc cơ bản của nó. Các bạn ghi nhớ cái điều này ha. Và bạn sẽ có thể là không có sắp xếp cái hợp đồng của bạn với ai đó về yêu cầu trả tiền. Vì rõ ràng là Fiverr là một cái trang web trung gian. Họ muốn lấy 20% cái trung gian của bạn, và họ giúp bạn kết nối giữa người bán và người mua. Đó là tài khoản của bạn sẽ bị cấm nếu như các bạn vi phạm những thông tin của họ. Kế tiếp các bạn bấm vào chữ Continue để chúng ta hoàn thành của hồ sơ. Tại đây các bạn sẽ ghi thông tin cá nhân, tên, tuổi đầy đủ. Và ngay chỗ cái profile picture, các bạn sẽ nhấn vào thêm cái hình ảnh của hồ sơ của chúng ta. Sau khi thêm ảnh hồ sơ thì bạn sẽ có thể điền
những cái mô tả của mình. Và tại đây bạn trong cái phần description là bạn sẽ mô tả về những công việc của mình, và bạn sẽ chia sẻ về kinh nghiệm làm việc của bạn, cũng như là những vụ án thú vị của bạn đã hoàn thành về cái lĩnh vực chuyên môn. Vì vậy giả sử như là bạn muốn tạo về cái kỹ năng về thiết kế của bạn thì bạn cũng có thể ghi là, đây chỉ là một cái ví dụ thôi nha, bạn ghi tối đa là 600 ký tự, và trong cái 600 ký tự này các bạn sẽ ghi điền bên dưới cái phần ngôn ngữ, thì các bạn sẽ chọn những cái ngôn ngữ mà bạn có thể giao tiếp như là tiếng Anh hoặc tiếng Việt, trình độ thông thạo của bạn như thế nào. Và vì đây là tiếng Anh là họ là bắt buộc là phải có tiếng Anh, nên các bạn phải chọn tiếng Anh nha bạn, không có được chọn tiếng khác ngoài tiếng Anh. Cái ngôn ngữ thứ hai các bạn có thể chọn tiếng Việt, hoặc là song ngữ với tiếng mẹ đẻ bạn như thế nào. Và tiếp tục bạn nhấp vào cập nhật. Tại đây nếu bạn biết nói tiếng Tây Ban Nha thì bạn sẽ ghi tiếng Tây Ban Nha, thông thạo tiếng Tây Ban Nha. Các bạn cứ bấm những cái ngôn ngữ bạn thông thạo vào đây. Tiếp đến là bạn bấm chữ continue. Trong cái phần này thì các bạn sẽ ghi đầy đủ thông tin về cái chuyên môn của bạn. Và đây là cái thời gian mà để bạn có thể tỏ sáng bằng cái việc mà người mua thấy cái tiềm năng của bạn và biết những kỹ năng, chứng chỉ và kinh nghiệm của mình. Vì vậy, cái nghề nghiệp của bạn là gì thì các bạn sẽ chọn trong cái phần mà Your Occupation, chính là nghề nghiệp. Ở đây các bạn có thể chọn là đồ họa và thiết kế để chúng ta sẽ làm công việc sau này. Kế đến là các bạn sẽ có thể điền đầy đủ thông tin về cái ngày mà các bạn tham gia, giả sử từ năm 2015 đến năm 2020. Bạn hãy chọn về những cái năm bạn có kỹ năng tốt nhất để bạn về thiết kế đồ họa là như thế nào. Điều này rõ ràng sẽ thay đổi theo cái danh mục nha. Nếu bạn làm nghề khác thì bạn sẽ chọn cái. Giả sử như bạn làm cái nhà mà viết lách thì bạn có thể bấm viết dịch. Tại đây là nếu bạn làm về video hoặc là về hình ảnh thì bạn có thể chọn bất kỳ trong cái số này. Thì những cái danh mục ở đây nó có sẵn cho những người đồ họa và thiết kế. Thí dụ như là ở đây mình làm thì giỏi thiết kế logo thì mình sẽ chọn làm cái thiết kế bản trình bày, thiết kế truyền thông xã hội. Có rất nhiều thứ để các bạn chọn. Thì các bạn chọn những cái lĩnh vực nào mà các bạn cảm thấy là mình có thể tham gia. Hoặc là thiết kế web, thiết kế thiết bị di động. Và bây giờ bạn sẽ cung cấp những cái dịch vụ và thêm những cấp độ kinh nghiệm của bạn. Ví dụ như tài năng của bạn là về giọng nói thì bạn có thể nói cho họ rằng là bạn có thể làm những cái việc đó, hoặc là bạn làm thiết kế logo. Có nhiều cái hạng mục lắm, thì các bạn chọn đúng cái ngành nghề cũng như sở trường của các bạn là gì thì các bạn bỏ vào đó. Nếu như các bạn có kinh nghiệm về Photoshop hoặc là chỉnh sửa ảnh ở cấp độ mà chuyên nghiệp hay các bạn làm thì các bạn chọn những cái skill bạn cần có. Trong cái phần education chính là trình độ học vấn. Nếu như bạn đã đạt được chứng chỉ ở đại học nào, cao đẳng trường nào thì bạn có ghi một số loại chứng chỉ bạn có được và đặt ở bên dưới. Và bây giờ với cái này là cái ngôi sao màu đỏ là chính cho bắt buộc là các bạn phải thực hiện nó nha các bạn, không được có bỏ qua những cái phần này. Nếu như bạn không có bất kỳ cái trình độ học vấn nào á thì bạn đừng lo lắng, bạn cũng không cần phải ghi chúng. Và một lần nữa là chúng ta sẽ ghi là personal website nếu như bạn có trang web cá nhân. Tại đây bạn sẽ phải cung cấp những cái liên kết của trang web của các bạn. Có trang web thì chứng tỏ bạn chuyên nghiệp hơn. Tiếp tục là bạn nhấp và tiếp tục để thực hiện tiếp phần thứ hai. Về cái mặt mà social media chính là mạng thông tin xã hội, chính là nơi là bạn nâng cấp cái uy tín của mình bằng cái việc bạn kinh doanh sẽ tốt hơn. Thì bạn đừng có lo lắng, cái chế độ này có thể giữ riêng tư. Vì vậy á, mình khuyên là các bạn nên kết nối với tài khoản của Google, Facebook hoặc Twitter. Tại đây bạn cũng có thể kết nối với những nền tảng khác. Nhưng mà mình nghĩ ở Việt Nam chưa có đâu, như là Vimeo, hoặc là các bạn có thể sử dụng những cái tài khoản rất là lạ ở đây. Mình cũng không có rành về những cái mạng này lắm. Tiếp tục bạn sẽ bấm cho tiếp tục. Tại đây bạn sẽ có một cái yêu cầu, một cái email để các bạn làm xác nhận. Thì bạn có thể chọn cái email hoặc là số điện thoại của chúng mình có được nhập vào đây, bấm cho add phone để các bạn bấm xác minh. Tiếp tục để các bạn sẽ thực hiện cái giao diện mà chúng ta có thể buôn bán đầu tiên của chúng ta ha. Bạn đã hoàn thành được 30% rồi, nhưng mà tỷ lệ hoàn thành cái profile này nó cần tới 65%. Đây là điều bắt buộc để tiếp tục đi hồ sơ của bạn.
để có thể thực hiện được việc mua bán trên Fiverr. Và bây giờ mình phải dành thêm cái thời gian để mình có thể xây dựng lòng tin của bạn với khách hàng để nhiều hơn nữa. Vì vậy mình phải hoàn thành cái profile của mình đạt đến 65% thì Kirby sẽ tiếp tục chia sẻ cho các bạn cái phần và kết nối và điền đầy đủ một số thông tin nó yêu cầu còn thiếu. Chúng ta hãy tiếp tục làm cái việc này ha, và chúng ta sẽ quay lại làm điều này và chúng ta có thể nhận được 65% cái việc hoàn thành cái hồ sơ. Và các bạn bấm tiếp tục. Thì trong điều lưu ý với cái phần quản lý, trong cái phần mà nghề nghiệp thì các bạn cũng có thể điền thêm vào trong cái mục này. Ví dụ như bạn có thể làm một cái kỹ năng nào đó trong cái phần ngành nghề của mình, thì bạn làm việc ở lĩnh vực đồ họa và thiết kế, nhưng bạn cũng có thể là viết lách, thì bạn có thể làm dịch thuật, thì bạn có thể tiếp tục nhấp vào chữ mà viết và dịch. Thì các bạn sẽ cũng chọn vào những cái năm mà bạn đã từng làm công việc này như thế nào. Ví dụ làm từ năm 2011 đến năm 2020 là các bạn làm những công việc về viết và dịch thuật. Giả sử những cái bài báo hoặc những cái bài đăng trên cái blog của bạn là như thế nào, thì các bạn sẽ làm những cái bản sao, email, ghi chép những cái bài viết sáng tạo, hiểu đính, chỉnh sửa hoặc là dịch. Vì vậy là họ cho phép bạn làm rồi đó ha. Cái phần này là bạn làm nghề, 2 nghề nghiệp khác nhau. Bạn có thể chọn nhiều ngành nghề, các bạn có phần thêm vào thôi. Và trong cái phần mà tỷ lệ hoàn thành của bạn đã gần được 65% rồi. Đó là những gì mà chúng ta cần rồi đó. Và sau đây các bạn sẽ điền cái số điện xác minh hoặc là email cần xác minh chúng ta. Vì vậy mình cũng phải xác minh với Google và Facebook cũng được. Các bạn phải đầy đủ điền cái thông tin để chúng ta có thể xác minh cái tài khoản chúng ta là một trong cái tài khoản rất là chính và không có là một cái danh tính rất thật sự. Và sau khi điền vào cái tài khoản của Facebook, mình đã hoàn thành được 65% rồi. Bây giờ là cái việc hoàn thành của mình là gần xong. Thì bạn có thể bấm hồ sơ của bạn đã hoàn tất. Cái thú vị bạn tạo đầu tiên cho cái việc mà mua bán những cái phần chỉnh sửa ảnh hồ sơ của bạn đã làm xong. Vì vậy bạn muốn thay đổi những kỹ năng của mình hoặc thay đổi nghề nghiệp của bạn thì bạn phải có những cái gì đó bạn thay đổi vào sau này. Và bạn cũng có thể tham gia một cái khóa học về cho những cái nền tảng cho người bán trên Fiverr thành công. Tiếp tục cái khóa học này miễn phí ha. Bạn tiếp tục bấm vào chữ Fiverr. Như các bạn nhìn thấy trên màn hình, các bạn đã hoàn thành được hồ sơ của mình và nó sẽ hiện và dẫn bạn đến cái trang này ngay tại đây, nơi bạn có thể bạn sẽ tạo ra những cái phần mà buôn bán, những cái sản phẩm mà những cái dịch vụ của bạn cung cấp. Tại đây nó có 6 bước khác nhau. Đầu tiên là bước tổng quan, mô tả giá cả và các yêu cầu câu hỏi thường ngày ở trong cái tác phẩm của mình hoặc cái danh mục đầu tư của bạn. Và sau đó là bạn sẽ xuất bản những cái hợp đồng, những cái dịch vụ của bạn. Và việc của các bạn là sẽ tìm ra những cái chính xác cái gì bạn muốn làm. Và các bạn phan làm vội, các bạn sẽ đi nghiên cứu những cái phiên bản khác. Tại bạn sẽ nghiên cứu những cái gì bạn có thể làm được và những cái gì bạn có thể làm và cung cấp dịch vụ, và bạn nghĩ rằng bạn có lợi thế hơn so với những người khác thì bạn thực hiện. Bạn giỏi ở điểm nào, bạn thích làm gì. Và sau đây mình muốn các bạn xem mở ra một trình chỉ khác để chúng ta có thể có cái nhìn tổng quan về những cái ngành nghề mà chúng ta muốn nghiên cứu trước khi chúng ta tạo ra những cái hợp đồng của riêng mình. Vì vậy bạn mở ra và bắt đầu chúng ta xem ha. Và bây giờ mình phải ví dụ cho các bạn một cái nền tảng là các bạn bấm vào chọn cái phần mà danh mục bạn muốn tìm. Thì tại đây Kirby sẽ giả sử là các bạn sẽ làm về một cái ngành nghề là thiết kế đồ họa, thì bạn ghi là graphic design. Lưu ý là các bạn sẽ ghi tiếng Anh toàn bộ ha. Thì bạn nhìn thấy trên màn hình là tại đây có rất nhiều cái người họ bán những cái dịch vụ của họ. Nếu như bạn thực sự muốn làm về một cái gì thiết kế đồ họa thì bạn sẽ nghiên cứu cụ thể về thiết kế đồ họa. Bạn muốn làm về digital marketing, hoặc là bạn viết lách, hoặc là bạn làm video, hoặc là bạn làm âm nhạc, hoặc là bạn làm chương trình kỹ thuật số, hoặc là bạn làm business, hoặc là bạn làm về lifestyle là cuộc sống. Có rất nhiều danh mục, có game nữa các bạn, hàng chục, hàng vạn cái ngành nghề khác nhau trong cái Fiverr này. Thì bạn có thể chọn bất cứ cái gì mà bạn muốn làm trong cái phần này. Thì bạn nghiên cứu rằng bạn có thể thậm chí bạn làm muốn liền trò chơi, phiên bản trò chơi. Thì bạn nghiên cứu đi, nó có rất nhiều lắm. Có chỉnh sửa video, làm hình ảnh tự động, có làm logo, hoạt hình.
Và bây giờ mình sẽ xem cái phần mà các bạn làm. Nếu như các bạn có thể làm được trong cái phần bạn dịch thuật, hoặc là các bạn có thể rất là nhiều thứ luôn các bạn. Trong cái phần dịch thuật mà translation có rất là nhiều. Và bây giờ chúng ta sẽ chọn cái cô này đi ha. Cô này được xếp hạng 5 sao nè. Trong cái hợp đồng của cô ta là cô ta sẽ làm translation cho cái video của người khác, là sẽ làm rất là nhanh các bạn ha. Và sẽ giá là bao nhiêu nè. Cho cái 10 phút là sẽ là 5 đô và sẽ tạo ra một tiêu đề. Bạn sẽ lưu ý cho mình cái từ khóa mà cô ấy sử dụng ha. Sẽ phiên âm cái tập video nhanh chóng và chính xác. Và các bạn sẽ không có muốn sao chép chính xác những gì mà cô ta đang làm, thì các bạn sẽ thêm những cái phần từ khóa như là ghi âm, video âm thanh nhanh chóng. Và cô ấy hiện tại là có 5 cái đơn hàng họ đang đặt và đề nghị là 10 phút với giá 5 đô la, cũng rất ok nha. Và trong cái phiên bản âm thanh đầu tiên là video 10 phút thì được 5 đô. Và bạn tham chiếu cái thời gian nè ha. Các bạn sẽ thấy họ những cái gì bạn trong một ngày là sẽ được giao nè. Phiên âm bằng nguyên văn, đây là hợp đồng của cô ta nè. Các bạn nhìn thấy nè ha. Phần phiên âm, video âm thanh, tỷ lệ chính xác 95%. Hợp đồng biểu diễn của cô ấy cũng rất là không có nhiều lắm. Bạn có thể tìm thấy là làm podcast nè, làm về YouTube nè, làm về audio nè, rất là nhiều thứ luôn. Và chúng ta sẽ tìm hiểu xem cái bảng giá của cô ta nè. Trong cái gói mà Kirby có chia sẻ các bạn là bạn có thể tạo ra những cái level khác nhau. Trong cái phần này cô ấy cung cấp cái phần thấp nhất là basic là 5 đô la, cái phần tiêu chuẩn là 20 đô, cái phần mà premium là 30 đô. Vì các bạn nhìn thấy cái list danh sách mà cô ấy có thể tạo là những cái thứ mà bạn được từng cái level vậy sẽ được những cái gì. Đây là một trong cái phần mà cô ta tạo một cái profile đơn giản về ý tưởng cạnh tranh. Và hãy quay lại, bắt đầu chúng ta sẽ làm tiếp cho cái phần của chúng ta nha các bạn. Thì quay lại cái cửa sổ lúc nãy chúng ta đã mở ra. Sau đây là cái phần mà bạn ghi cái tổng quan về cái tiêu đề cho cái phần hợp đồng của các bạn. Ví dụ như Kirby làm cho các bạn thấy là mình sẽ làm design YouTube thumbnail, chính là tạo ra cái ảnh đại diện cho thumbnail cho video, hình thu nhỏ đó các bạn. Thì các bạn sẽ chọn danh mục. Đây là một cái danh mục bạn chọn. Bạn sẽ chọn là graphic, thiết kế đồ họa. Sau đó bạn có thể làm thiết kế logo, phong cách thương hiệu. Các bạn có chọn thiết kế hướng dẫn trò chơi, thiết kế truyền thông xã hội. Thì có nhiều cái danh mục, bạn chọn cái đúng cái danh mục mà bạn có thể làm được. Thì bạn sẽ chọn là nền tảng là truyền thông xã hội. Bạn chọn thiết kế này ha. Kế đến là bạn cụ thể là bạn sẽ chọn YouTube là nền tảng. Bạn muốn làm cái hình thu nhỏ, bạn muốn bán cái hình ảnh của mình. Tiếp tục là bạn có thể bấm tiếp tục. Bạn có chọn bao nhiêu cũng được hết, không sao. Và bạn sẽ đưa cái hình theo dạng gì, tiệp hình ảnh của bạn là dạng gì. Thì bạn có thể cung cấp những cái dạng hình ảnh. Bạn có thể cung cấp cho họ như là JPG hoặc là PDF hoặc là PNG. Bạn có thể bổ sung sau này cũng được, không sao hết. Sau đó là các bạn sẽ ghi cái dòng cơ bản là giờ là thẻ tab tìm kiếm. Thì các bạn nhớ là mình chỉ đặt tối đa được 5 tag. Thì các bạn ghi là YouTube thumbnail, YouTube channel, YouTube background hoặc YouTube channel ad hoặc graphic design. Thì các bạn đặt 5 cái tag cho mình thôi ha. Kế đến các bạn bấm save và các bạn bấm tiếp tục. Và có một cái lỗi ở đây là Kirby đã sử dụng cái từ YouTube, không được sử dụng YouTube. Cảnh báo là sử dụng YouTube quá nhiều lần là không được rồi, kiểu như mình bị spam á. Vì vậy mình sử dụng từ khóa khác này ha. Mình sẽ chọn cái từ khóa khác. Mình sẽ ghi là thiết kế thay đổi hình ảnh thu nhỏ trên YouTube mạng xã hội. Mình lưu lại, bỏ cái chữ YouTube nha các bạn, ghi social media cho Kirby. Và kế bên mình bấm save vào đó. Được rồi nè, bây giờ mình thành công rồi đó. Và kế tiếp mình sẽ qua mục thứ hai. Đây bạn có thể ghi là về giá cả bằng cái phần scope và right. Tại đây các bạn sẽ có thể xem cái phần mà hướng dẫn. Thì có 3 phần là cơ bản, tiêu chuẩn và cao cấp. Thì các bạn đặt tùy chọn của mình. Và cái đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Thì bạn có thể copy cái phần nào đó cũng được. Thì phần cơ bản là chúng ta sẽ ghi là YouTube thumbnail. Thì các bạn có thể copy một cái phần của ai đó để mình bắt chước theo. Thì mình quay lại ngược cái cửa sổ mình để mở lúc nãy á. Thì bạn thấy phần cái bằng basic nè.
cơ bản là chỉ có $5 thôi, thì mình bắt chước mình làm $5. Mình sẽ ghi là tiêu đề là 20 phút 30 đô gì đó. Thì bạn có thể đi qua một cái hình ảnh của cái profile của người khác để các bạn copy. Ví dụ như là các bạn sẽ ghi là gói thương hiệu tối cao là bao nhiêu, và bạn phải đưa vào cái phần mô tả của mình rất là cụ thể ha. Thì tùy theo mỗi người thì sẽ có những cái bản tóm tắt khác nhau, cái gói bạn cung cấp cho những người và lý do tại sao những cái mặt hàng này gồm gì. Bạn có thể sử dụng tối đa là 100 ký tự ha. Bạn ghi cụ thể như là gói thiết kế logo đầy đủ bao gồm một cái logo tiêu chuẩn và 4 cái bản sửa đổi và tập nguồn như thế nào, thời gian giao hàng, và cũng như là 1 ngày, 2 ngày. Và sau đó bạn có thể chọn nhiều cách khác nhau ha. Và bạn sẽ giới thiệu nếu bạn làm điều đó nhanh chóng để cho mọi người có khả năng mua cái bạn dịch vụ của bạn nhiều hơn. Tốt nhất là 1 ngày được rồi các bạn. Và bạn có thể làm trong 1 ngày thì các bạn sẽ sửa đổi cái phần phân phối trong 1 ngày lại. Và cái số lượng các bạn sửa đổi của bạn là bao nhiêu bạn ghi vô. Từng phần là không giới hạn nè. Bạn nhớ cho mình ha, mọi người á, làm việc ở những mức giá thể cụ thể là $5, từ 1 đến 3, và mình sẽ đặt một số nền tảng. Vì vậy á, các bạn phải lưu ý đây là một cái số lượng những cái biến thể bao gồm để chúng ta có thể phù hợp với những cái nền tảng khác nhau. Tại vì một cái hình ảnh bạn có sử dụng cho YouTube, cho mạng xã hội Facebook, cho Instagram, thì có nhiều cái thứ mà một cái hình ảnh, tại vì mỗi cái nền tảng nó sẽ có kích thước khác nhau. Các bạn lưu ý cái phần này. Và cái phần này là ai mà rành thì sẽ chuyên nghiệp lắm, như làm Facebook, Twitter. Vì vậy á, bạn lưu ý ha. Và nó chỉ có những cái kích thước khác nhau. Nếu bạn làm trên YouTube không á, thì bạn chỉ có một cái nền tảng duy nhất là bạn ghi là YouTube thôi. Và bạn có thể cung cấp, cái việc bạn cung cấp là những gì, thì các bạn sẽ cung cấp có tập nguồn hay không, hay là bạn sẽ tạo ra một cái gì. Thì các bạn sẽ là bạn có thể làm phần Photoshop, bạn có thể cung cấp cho cái file Photoshop là gì, và bạn có thể thực hiện chỉnh sửa ảnh như thế nào. Bạn cung cấp là bao nhiêu, ví dụ như cái file là JPEG hoặc là file PNG, hoặc là thực hiện bất kỳ cái chỉnh sửa nào cho việc sử dụng thương mại. Thì các bạn lưu ý, bạn có thể copy của một cái profile khác, các bạn làm y chang như vậy. Và bạn muốn kinh doanh mà thuận lợi hơn thì bạn có thể ghi có giá hoặc không giá, nhưng mà hãy bắt đầu với cái việc giá thấp là $5 đi, là bạn sẽ có nhiều cơ hội bạn nhận những cái hợp đồng của người mua hơn. Tại vì họ sẽ mong muốn làm với giá rẻ mà chất lượng cao. Vì vậy chúng ta hãy bắt đầu với giá là $5 ha. Và bạn sẽ tăng doanh thu bằng cách cung cấp các dịch vụ theo yêu cầu, với những yêu cầu đặc biệt, với những cái chi phí bổ sung. Ví dụ như bạn giao hàng cực nhanh thì bạn sẽ đặt giá của bạn là bao nhiêu, và thời gian là phải là ngắn hơn so với những người khác để bạn có lợi thế cạnh tranh. Đó, thì vì mình làm một cái, mình ví dụ cho các bạn xem từng cái một. Thì các bạn tùy mỗi người sẽ có những cái mức giá dựa trên ngày thực hiện như thế nào. Vì vậy là Cơ Bì cũng không có làm cụ thể. Mình làm giao hàng trong 1 ngày với số tiền là thêm $5. Nếu mà làm nhanh hơn thì có rất nhiều cái mục lựa chọn, thì các bạn có thể lựa chọn từ phần, và các bạn có thể thay đổi cái điều này thành giao hàng 2 ngày, hoặc là các bạn giao nhanh hơn vào 5 ngày. Đó, nó hơi phức tạp nhưng các bạn có thể tìm hiểu từ từ ha. Và bạn có thể điền đầy đủ thông tin như thế nào ha. Các bạn sẽ add thêm cái phần mà extra service, là thí dụ như bạn làm cái gì đó thêm $5 cho cái phần nền tảng thực hiện bổ sung thêm. Các bạn có thể là tùy theo mỗi người, nếu bạn cung cấp cho YouTube nè, sau đó bạn cung cấp cái tiệp cho nó, bạn sẽ tính phí thêm. Hoặc bạn có thể sử dụng những cái hình ảnh tính tiền thêm cho họ. Dụ như bạn sử dụng trên hình ảnh trên stock image được phép từ Getty Image nè, thì các bạn sẽ với giá là $10. Mà khi đơn đặt hàng có thì các bạn sẽ có chọn hình ảnh sử dụng trên Getty Image thì bạn được kiếm được 25% rồi. Thì tại cái này là một cái phần khác. Ví dụ như bạn mua cái hình ảnh có sẵn trên đó, đó một cái nền tảng buôn bán hình ảnh ha, bạn sẽ nhấp thêm vào cái hợp đồng của mình như thế nào. Nếu bạn có thêm một cái dịch vụ nào đó thì bạn sẵn sàng cung cấp, thì bạn có thể cung cấp thêm cái dịch vụ đó ở đây, và sau đó các bạn bấm chữ lưu lại là coi như là bạn đã hoàn thành cái việc mà rao bán cái dịch vụ của chúng ta. Kế điểm là bạn sẽ viết một cái đoạn mô tả ngắn gọn
về mình như thế nào thì chúng ta sẽ quay lại với cái phần của người khác. Thì tại đây bạn sẽ xem họ ghi như thế nào. Thì bạn có thể copy nhưng bạn phải chỉnh sửa theo của mình ha. Đây là một mô tả rất hay về những gì họ cung cấp. Thì một lần nữa thì bạn có thể chọn vào một cái cô này đi. Thì cô ta là rất ghi thấp, không có nhiều lắm, ngắn gọn nhưng mà xúc tích, dễ hiểu. Thì các bạn hoàn toàn có thể copy tất cả các profile mà có thể có ở trên cái nền tảng của Fiverr này. Thì mình sẽ ghi những cái gì mà mình làm, những cái dấu ấn gạch đầu dòng về những kỹ năng có quan trọng, hoặc là bạn có thể ghi tô đậm những cái số này lên để mà chúng ta có thể làm rõ cho cái phần này bất kỳ người ta có thể thấy thú vị hơn trong cái việc mà bạn ghi mô tả cho mình. Thì các bạn có thể copy bất cứ ai cũng được. Sau đây là cái phần mà những câu hỏi thường gặp. Thì bạn sẽ đặt ra những câu hỏi thường gặp để cho cái người mua họ trả lời và hỏi như thế nào. Thì bạn cũng sẽ tạo ra câu hỏi và tự bạn trả lời luôn. Thì cái này bạn sẽ copy của người khác luôn. Những câu hỏi là thường gặp là những câu hỏi gì thì mình cứ ghi ra cụ thể từng cái. Thì mình sẽ ví dụ cho một số cái câu hỏi và thường gặp như thế nào. Ví dụ là hình ảnh thu nhỏ mà tôi thích, hãy có ghi một câu trả lời và bạn sẽ ghi câu trả lời. Bạn cố gắng là phải là mô tả và tạo ra những cái việc mà bạn cho họ mở rộng vào cái tiền thông tin cho cái phần mà cái dịch vụ chúng ta cung cấp. Sau đó các bạn cứ nhắm vào sale và tiếp tục. Đó, từ từ như vậy là các bạn đã tạo ra một số câu hỏi để đáp ứng cho yêu cầu của người mua, biết về những điều mà bạn cần cho họ biết. Trong cái phần này thì cấu trúc hướng dẫn người mua dưới văn bản miễn phí, thì câu hỏi nó sẽ tạo ra trắc nghiệm hoặc là tải lên tiệp. Vì vậy bạn có thể tạo một cái tài khoản và bạn download về nó cũng được, không sao. Thì bạn thích cái định dạng nào thì bạn làm định dạng đó thôi. Thì tùy theo mỗi người thì các bạn sẽ trả lời. Có vẻ nó hơi lằng nhằng nhưng mà tại vì Cư Bị cũng muốn chia sẻ cụ thể nên mình sẽ làm từ phần 1. Ví dụ như đặt quảng cáo, quảng file CPEC, PNG. Đó, xong mỗi phần như vậy là các bạn sẽ save và các bạn sẽ chọn tiếp tục một cái câu hỏi trả lời khác. Trong cái phần mà nói cho cái người mua là những gì bạn có thể cung cấp thì bạn bắt đầu. Thì bạn sẽ ghi là chúng ta sẽ có văn bản miễn phí để mình ghi. Trong cái phần này bạn có ghi là những cái văn bản mà bạn muốn ghi trên cái YouTube thumbnail là gì. Đó, mình ghi cụ thể luôn. Cái file đính kèm là file gì và bạn muốn cái file mà họ cần là cái gì. Trong cái hình thu nhỏ đó bạn muốn cái tệp đính kèm là gì thì bạn sẽ ghi là những cái việc bạn sẽ cung cấp cho họ. Ở đây các bạn sẽ yêu cầu cái mẫu mà đính kèm như thế nào cụ thể luôn. Lưu ý cho Cư Bị các bạn sẽ ghi bằng tiếng Anh toàn bộ ha. Hoặc là bạn có thể ghi là cái màu sắc thương hiệu cho cái kênh YouTube của bạn là gì, để chúng ta có biết cái màu sắc mà chúng ta sẽ có một số thông số kỹ thuật để thiết kế cho cái hình thu nhỏ cho YouTube. Các bạn bấm add vào là các bạn đã xong cái phần mà giới thiệu thông tin để người mua họ có biết về những cái thông tin cho cái phần mà bán cái dịch vụ của mình. Trong cái phần này thì các bạn sẽ tùy theo mỗi người thì các bạn sẽ cách điền đủ thông tin. Sau đó các bạn bấm save là coi như chúng ta đã hoàn thành xong cái phần đó. Bây giờ cái phần mà hình ảnh. Thì tại cái phần hình ảnh này á, thì các bạn sẽ cung cấp một số hình ảnh mà các bạn đã thực hiện được về cái dịch vụ và đảm bảo là bạn chỉ tải lên cái phần nội dung có liên quan đến cái phần dịch vụ bạn cung cấp. Và bạn phải nhớ là cái phần này là bạn có quyền và sử dụng nha, không copy của người khác. Và bạn nhớ liên quan và bạn tải lên những cái hình ảnh mà có miêu tả về của mình. Và kích thước ở đây nó tiêu chuẩn là cho là 5.50. Và bạn bấm chọn vào đó, bạn nhìn thấy nè, các bạn có thể chọn một cái số tác phẩm nghệ thuật cho web. Bạn sẽ làm công cụ miễn phí sử dụng để thiết kế đồ họa. Thì Cư Bị có chia sẻ cho các bạn cái phần mềm mà Canva là các bạn có thể thực hiện được. Thì các bạn sẽ bắt đầu bán dịch vụ của mình ngay lập tức trên Fiverr. Và bạn phải đảm bảo rằng là bạn có thể đăng ký phục vụ thực hiện những hình ảnh biểu diễn như thế nào. Thì trong cái phần mô tả bạn kéo xuống cho cái phần dịch kéo ảnh. Thì tại đây các bạn có thể thêm vào những bức ảnh mà bạn thêm 1-2 bức ảnh vào đó. Bạn thấy không? Và từ đây các bạn có những cái hình ảnh thu nhỏ để thu hút người xem. Và sẽ giới thiệu một cái vài ví dụ khác. Bạn có thể tạo ra những gì bạn cung cấp. Đó. Có nhiều thứ lắm. Bạn có thể tuyên bố rằng đây là cái phần sản phẩm không có liên quan vi phạm bất kỳ cái bản quyền nào nha các bạn.
và không có liên quan tới quyền thứ ba luôn. Sau đó bạn bấm tiếp tục. Đó, bạn đã thành công cái phần mà chào bán cái dịch vụ của mình rồi. Và cái điều cuối cùng nữa là các bạn sẽ là bảo mật tài khoản của bạn, rất là quan trọng nha. Và nó sẽ yêu cầu các bạn là tất cả cái số điện thoại của họ trước khi hãy công bố cái phần buôn bán của mình thì các bạn sẽ bấm vào cái phần xác minh. Và bây giờ các bạn sẽ nhập cái quốc gia của mình. Ví dụ như các bạn ở Việt Nam, các bạn ghi Việt Nam, bạn có thể xác minh bằng qua tin nhắn hoặc bằng cuộc gọi. Thì mình sẽ ghi cụ thể. Thì cái phần mà trong cái phần tạo hồ sơ lần đầu tiên thì các bạn sẽ ghi cái phần ngôn ngữ của mình, quốc gia của mình. Cái quốc gia các bạn thay đổi. Ví dụ bạn sử dụng bằng tiếng Tây Ban Nha hoặc tiếng gì đó, số điện thoại tại Mỹ, Canada, hoặc là bạn có thể sử dụng một cái tài khoản Viber nào khác. Thì vì vậy bạn sẽ có thể tạo xác minh qua cái việc là tin nhắn hoặc là cuộc gọi. Thì cái tài khoản nó sẽ liên kết với số điện thoại của bạn. Và những gì cơ bản là các bạn phải xác minh nó bằng số điện thoại bắt buộc nha các bạn, hoặc là email. Sau khi xác minh xong là cái phần mà bạn bán dịch vụ của mình là coi như đã hoàn thành, bấm lưu vào. Và trước khi mà để mà xuất bản ra cái phần này thì các bạn sẽ lưu vào để xem trước. Đây là những gì mà bạn sẽ trông như thế này nè. Khi bạn bán cái phần này nó sẽ trông như cái nền tảng Fiverr nó sẽ cung cấp cho cái người cần mua cái sản phẩm của các bạn, là sẽ thấy tất cả như thế này trên cái nền tảng của nó. Và các bạn có thể nhìn thấy đây là những cái giao diện chúng ta sẽ cung cấp cho người mua. Họ thấy được là các bạn nhìn thấy, các bạn kéo xuống ha. Rất là cụ thể và các bạn có thể tạo được như thế nào để cho cái người ta xem một cách chuyên nghiệp nhất. Thì Kirby đã chia sẻ cho các bạn cách mà các bạn đăng ký cũng giới thiệu về web. Thì nó rất là dài. Và video này Kirby chỉ chia sẻ cách đăng ký cũng như là cách tạo ra một cái chiến dịch để chúng ta bán cái sản phẩm chúng ta mà thôi. Thì trong cái video lần sau Kirby sẽ chia sẻ cho các bạn một cách cụ thể nhất để các bạn có thể thực hiện làm cái việc bán cái sản phẩm dịch vụ của mình trên Fiverr. Thì các bạn sẽ đón xem cái video sau nha. Đã chia sẻ xong cho các bạn các bước đăng ký cũng như là cách làm một cái công việc cụ thể, từ đó bạn hãy kiếm được tiền từ Fiverr này. Và Kirby cũng xin thành thật nói với các bạn rằng Kirby không đảm bảo tất cả mọi người đều có thể làm được theo những cái video của Kirby hướng dẫn, vì đó tùy thuộc vào khả năng của mỗi người cũng như là cái kỹ thuật, kỹ năng của tất cả, không có ai giống ai. Nên mình mong là các bạn sẽ thông cảm cho kênh, và kênh cũng là một cái kênh review theo yêu cầu. Kirby không có kiếm tiền từ YouTube, 100% tiền từ YouTube Kirby dành cho cái quỹ mà mua xe đạp cho trẻ em nghèo tại Việt Nam. Thì đây là cái tâm nguyện của mình, cũng như là các bạn giúp mình góp phần vào cái việc bạn xem video, xem quảng cáo là góp cho kênh có tiền để mua xe đạp cho trẻ em. Mình hoàn toàn không có kiếm tiền gì trên YouTube, và hiện tại mình chưa có nhận quảng cáo cho app hoặc sản phẩm nào hết. Và nếu như mà các bạn cảm thấy video này hữu ích, các bạn bấm like, như comment hoặc là share cho nhiều người biết, thì Kirby cảm ơn các bạn rất nhiều rồi. Và các bạn nếu mà thích Kirby nữa, ủng hộ Kirby nữa thì ủng hộ thêm cái kênh YouTube khác Kirby để Kirby thực hiện theo cái tâm nguyện của mình. Kirby xin cảm ơn các bạn đã xem video. Xin hẹn gặp các bạn trong những video lần sau. Khắp Minh Kha.